hydrogens, I now have 1, Đâu 2, rồi? 3, 4 Đúng rồi. hydrogens, just like that. And actually this produces so we could say some energy, and I'm being inexact right over here, some energy, and then we could say a lot of energy, a lot of energy. So this is a reaction that you just give it a little bit of a kickstart, and it really wants to happen. A lot of energy. So one thing that you might wonder, and this is mình làm hết. Nguyên. Nguyên ơi. Trời ơi. Đã nói sai là còn nói Kể to. con nghe nhá. Không biết tại sao mà vợ chú lấy chú ạ. Thể hiện đúng rồi, ai chẳng thích thể hiện. Ok, câu hỏi khác nhá. How many? Câu hỏi khác này. How many oxygen atoms in 4,500 carbonic acid molecule? Ok, nào mời các bạn trả lời thầy. Câu hỏi thầy gửi rồi. How many oxygen atoms in 4,500 carbonic acid molecules? Nhìn vào trước đi. Đây, this is no, sai rồi Việt Phương ơi. This is one, right? One carbonic acid molecule. One carbonic acid molecule. So how many oxygen atoms in 4,500 molecules of carbon dioxide? Sorry, carbonic acid. Làm ngay. Việt Phương xong rồi nhá. Rồi anh xong rồi nha. Có đúng chưa thầy? Xong rồi, đúng cái sao thì tính sao? Cứ xong rồi đó. Nhật Minh, Minh Nhật thế nào? Minh Nhật. Đức Khánh trả lời chưa? Minh Nhật, Đức Khánh trả lời chưa? Ok, Jordan, Minh Nhật. Đức Khánh ơi. Khánh. Khánh ơi, còn đây không Khánh? Đây dạ. Xong chưa? Nháp. Nháp. Đây là một molecule of carbonic acid này, one molecule. Và in one molecule of carbonic acid thì nó có 3 atom of oxygen, đúng không? Every one molecule of carbonic acid, there are 3 atoms of oxygen. Thì bây giờ người ta hỏi 4,500 molecules of carbonic acid thì có bao nhiêu oxygen atoms? Nhân với mấy? Một molecule này thì có 3 atom oxygen. Vậy 4.500 molecule này thì có bao nhiêu? Nó có 3 đúng không? 13.500. Đúng rồi, có 3 lên. Vấn đề là các bạn hiểu vì sao có 3 rồi gì? Khánh hiểu chưa? Rồi ạ. Ok. Thế bây giờ người ta hỏi how many carbon atoms in 10 carbonic acid molecules? Mời các bạn điền cho vở. Maybe. Thì dễ rồi đúng không? How many carbon atoms in 10 carbonic acid molecules? Câu hiểu lại. Mời các bạn trả lời đi. Các bạn. Carbon không đâu, carbon nha, carbon. Linh Giang sai. Linh Giang ơi, đọc lại câu hỏi. Con hiểu rồi. Hiểu chậm thế. Carbon ở trong phía string. Carbon acid. Carbon what?
Ok, thầy đã nhận được các bạn. Đơn giản rồi đúng không? Rồi, thế thôi. Chemical reaction nó chỉ có thế thôi. Có hai phần bên này nó gọi là gì? Nó gọi là reactant. Và bên này là gì? Product. Hết. Cái gì là cần học về chemical reactions. Xong. Nó dễ đúng không các bạn? Dễ đúng không? Dễ không? Rồi nhá. Bây giờ ta vào bài học đọc nhá. Không có là chúng ta không thốt được cái này. Hơi khó, có gì mà khó. Cái này kiến thức của em bé mà. Xin lỗi, thầy phải bỏ cái chức năng nghe thì không nó nhẹ, nhiễu nhỏ nhỏ. Bỏ cho nên shut up. Rồi nhá, bây giờ ta vào bài đọc để ta hiểu bài hơn nhá. Nha. Như vậy thầy sẽ gửi cho các bạn cái các slide này thì các bạn xem xong YouTube này rồi các bạn về nhà vẽ mind map, vẽ xong mind map và hiểu không nhá. Ok, bây giờ sang bài đọc này. Mời bạn In cells, tissues, or organs, chemical reactions occur constantly. Chemical reactions between water, sugar, carbohydrates, proteins, lipids, and other molecules allow organisms to perform the essential functions of life, metabolism, reproduction, and development. Okay, thank you. Now, so what is metabolism? Can you tell me? What is metabolism? Do you know? Now, text to me. Text to me. What is metabolism? Everyone send me your answer. What is metabolism? Nào, tìm thông tin trong bài đọc trả lời cho thầy. What is metabolism? Everyone? That is a key word for today. What is metabolism? Metabolism là cái gì trời? Nhìn vào bài đọc Robin. Now, tell me or text to me to answer. What is chemical reaction? What is metabolism? Metabolism. I know, teacher. Okay. Text to me. Text me your answer. Text to me your answer, please. Okay, I got it from you. So, what is metabolism? Mời Lucy now. Metabolism. Metabolism. Can you read it out loud? Yes. Okay. Metabolism refers to all the chemical changes. Yes. Chemical changes that occurs in organism. I got tongue twisted. Organism. There are two basic functions of what is that word again? Metabolism. Breaking down and building up. Okay, thank you. Now everyone, cái này thầy giải thích nhá. Giải thích các bạn này. Cái này các bạn hiểu là chemical reaction rồi đúng không? Rồi, bây giờ các bạn hiểu về metabolism.
Metabolism refers to all the chemical changes that occur in an organism, in your body, in my body. There are a lot of chemical reactions all the time. Every second, there are thousands of chemical reactions occurring in our body, right? And chemical reactions is chemical changes. The chemical reactions cause the changes. Why? For example, from hydrogen and oxygen, we have water. So that is the chemical change. Change from hydrogen and oxygen molecules into water molecules. That is chemical changes. Understand? And when we eat food, we eat rice, we eat meat, then we digest it in our blood. There are a lot of chemical reactions breaking down the food into the nutrients for us to build up our bodies, to talk, to think, to learn, and to do work. We need energy. And the chemical reactions change food we eat into the nutrients we need to build our body, and into energy we need to move, to work, to speak, to think. We need nutrients for our body to build up our body, and we need energy for us to work, to speak, to think. So metabolism refers to all the chemical changes that occur in our organism. So metabolism is all chemical reactions. Okay? So there are two basic functions of metabolism: breaking down and building up. For example, breaking down the food to get the nutrients to build up our body. Okay? Breaking down and build up. They are the two functions, the two basic functions of metabolism. Tự mình đọc tiếp hay Nhìn con nhìn lên xí này có chịu được không? Để đen này nó bẩn nó thối ra đấy. Đọc ra thể mình đấy. Tự mình này. In all chemical reactions. Energy is either used and stored or given off. For example, when carbohydrates are broken down, energy carbohydrates are broken down, energy is given out. When proteins are built, energy is used and stored. Chemical reactions are also how we accomplish the other essential functions of life, such as production and development. They all require building materials and energy, which is why we have to eat. Ok. Rồi. Đây nhá, qua nhìn vào đây. In all chemical reactions, energy is either used or stored or given off. Energy either used or stored or given off. For example, when carbohydrates, the food we eat, contains lots of carbohydrates, like in the rice, in the bread, there are lots of carbohydrates, or in the vegetables. Okay? After we eat them, we have to digest them, and they are broken down, right? Rice or vegetables or fruit are broken down, and energy is given off to have energy for us to move. Understand? So when proteins are built, energy is used and stored. Protein are built, protein in our body. We need to eat the meat and the soybean, tofu, a lot of seed, a lot of pork or chicken to build up our proteins. Protein is our muscle, our skin,
So we need to build our muscle. We need to build our body with proteins. We take from other plants or animals. So we build our own proteins. So those reactions usually use energy because we need to store our energy. Understand? Chemical reactions are also how we accomplish the other essential functions of life, such as reproduction and development. They all require building materials and energy, which is why we have to eat. Understand? Tức là các bạn hiểu không? Ai không hiểu chỗ nào hỏi luôn thì giải thích. Tức là không hiểu thì giải thích luôn. Nói luôn. Trên đồ dài không? Ôi. Dài. Đâu có. Trên này người ta là đúng rồi. Có rồi. Có hỏi gì không? Ôi ôi. Đây. Ai hỏi gì không các bạn ơi? Không có câu hỏi đâu thầy. Thật không? Ai gì không? Ai không biết thì nói gì không? Ai không biết gì không? Ok nhá, thế thầy move nhá. Tiếp nào. Gọi sang slide này. Anna, can you read out loud this slide? All organisms need energy and they get it from three sources: sunlight, food, and inorganic chemicals. Chemicals that are not organisms. Plants use sunlight. Animals use food. A few uncommon organisms use inorganic chemicals. Those rare organisms have been found in isolated caves and on the ocean floor. Most living things, get their energy from sunlight directly or from food. The source of the energy in food is also sunlight. So almost all organisms on Earth get their energy from the sun. Okay. Thứ nhá, all organisms need energy. You need energy. I need energy. They get it from three sources. Sunlight? No. We get energy from the food. Right? Plants and some bacteria can get energy from sunlight, and they can produce their own food. We cannot produce our own food. We have to eat. We have to eat vegetables. We have to eat meat. So we are kind of animal who need energy, and we eat food to have energy. Sunlight, food, and inorganic chemicals. So what are inorganic chemicals? Inorganic chemicals are the chemicals that are not found in organisms. For example, stone have a lot of inorganic chemicals. Minerals, they have minerals. So organic chemicals are the chemicals that are found in bodies, in plants, in animals, in humans. They are like carbon, right? Or they are protein, they are lipids, they are all chemicals that can be found in the organisms. And they are organic chemicals. Understand? Plants use sunlight, animals use food. A few
uncommon organisms use inorganic chemicals. Those rare organisms have been found in isolated caves and on the ocean floor. There's no sunlight. There's no sunlight reaching to the ocean floor, so the plants cannot make any food in the ocean floor. So the organisms that live there, they must eat something like stone or some bones, decaying bones on the floor. So most living things though get their energy from sunlight directly or from food. The source of the energy in food is also sunlight. Right? So almost all organisms on Earth get their energy from the sun. Yeah. The sun gives us energy. Rồi, mời các bạn một câu hỏi chỗ này đi. Có gì hỏi không? Hai cái slide này rất quan trọng nhé. Slide đầu tiên ta phải thích, slide thứ hai. Đây các bạn, hỏi nội dung đi. Có gì hỏi không? Cái gì đây? Thầy giảng lại một lần nữa mà tóm tắt hả thầy? Tóm tắt nha. Đây nha, cái tóm tắt này. Chemical reaction có hiểu rồi đúng không? Ví dụ hydrogen plus oxygen to form water. That is chemical reaction. Được chưa? Được nhá. Rồi. Tức là vào đây. The chemical reactions between water, sugar, carbohydrates, proteins, lipids, or fat, and other molecules allow organisms to perform the essential functions of life. What are the essential functions of life? That is metabolism. Đúng không? Metabolism là gì? Là all the chemical changes that occur in our organism. Okay, breaking down or building up, breaking down the food, building up our body. That is one essential function of life. Yeah. And chemical reactions will cause the metabolism. If there's no chemical reaction, there's no metabolism. And if there's no metabolism, there is no building up or breaking down. Nothing changed. And there's no living thing. There's no universe. Tại sao mình giơ tay If lên there's như no vậy chemical này? reactions. Nó lại khó Yeah. hơn là mình ngồi dậy xong mình giơ tay lên như kiểu giơ tay phát biểu hơn đấy. Đó là chúng ta học về Mình giơ tay như này này. đó là gì? Gamete forming. Nó lại cảm giác nó Đúng nặng không? Đó hơn là là lúc mà mình fertilization. ngồi dậy mình giơ tay Đúng thẳng không? lên ấy. Development, growing up and develop the body. Tiếp này. Và chemical reaction thì energy is used or stored or given off. For example, when carbohydrates are broken down, energy is given off. When you eat rice or vegetables or fruit, all those foods contain a lot of carbohydrates, and into your stomach or intestine, carbohydrates are broken down, and we get energy. We get nutrients from carbohydrates to build up our body and to burn the food into energy for us to use. Thế này lúc mình giơ tay lên như này này. Nó khó. Đó là cái nội dung chính của trang này nhé. Trang này nội dung là gì đây? Thì the source of energy living thing can get. Some get energy from sunlight, some from food, and some very rare animals can get energy from inorganic chemicals. Understand? And most of living things in the world get energy either directly from the sun or indirectly from the sun. The sun gives most all living things on earth energy. Thấy không? Nội dung chính thấy không? Nhá. Được chưa nào? Toàn bộ nội dung chính của cái bài này mà chúng ta học từ đầu rồi đấy. Hơi khó một chút đúng không?
Ai hỏi gì không? Tóm tắt hết được chưa? Bọn con hiểu rồi thầy. Không cần phải. Tôi cũng hiểu một số thứ rồi. Chắc là vậy. Chân này lại không phủi chân. Được chưa? Phủi chân như này này. Rồi, chúng ta sang slide này nhé. Nó có nhiều Ok. cái hạt Slide này chúng ta bắt đầu học về photosynthesis and respiration. Được chưa? Photosynthesis and respiration chính là các chemical reaction nhé. Hiểu nào? Đó chính là chemical reaction. Đó. Và chemical reaction này nó xảy ra ở đâu? Chúng ta nhìn nhá. Ok. Nhìn vào đây. This is a leaf, right? This is the vein. Look at this, the main vein, and the branches here, the small veins here. So if you cut this piece of very small piece of leaf and modify it, modify means to make it bigger, huge modification. What can you see? You see here the cells, many layers of cells. This is the first layer. Look at the cells here, the rectangular prism shape. So this is one cell. This is another cell. This is another cell. And this is cell. This is cell. Cell here also. The layer. Look at the layer. 1 layer, 2 layer, 3 layer, 4 layer, 5, 6 layers. Right? The cell on the surface and the cell at the bottom, they look similar. They are rectangular prism. They look very similar. 1 layer, a single layer. But these layers, the cells are quite different. This is like our skin. Our skin cell look like this. Skin, just one single, very thin. And this one, they have different functions. Look at this. This is the skin. Skin is epidermis. Epidermis means skin of the leaf. And look at inside here, the vein. Here's the vein. The vein here. So what can we see? The vein is composed of many different cells. You see here the round one, the circle here, the circle. This one, all these cells, they form something is called phloem. This one is phloem. And inside is xylem. Phloem and xylem. It's like the tubes, micro tubes. The vein is tubes to carry the water and nutrients of the fruit, of the leaf. So this one, you see the small hole, little hole at the bottom side of the leaf. This is the surface. This is the border. You see here, this is xylem and phloem, the vein. And this is xylem phloem. And here is the gut cell. So tiny little hole. Tiny hole. So the cells, there are 2 cells to make 1 hole. The hole names stoma. 1 stoma and 2 stomata, 3 stomata. So 1 stoma has 2 cells, 2 gut cells. This is 1 cell and this is 1 cell. And these 2 cells are named gut cells. Gut boy, gut man, gut cells. So they can open and close. When they open, they can let gas and water to come in or come out of the leaf. So oxygen and carbohydrate can come in and go out through this hole. Understand? And what happens if oxygen or carbohydrate come in? They will diffuse. You know diffuse? They will go from the tiny hole to everywhere inside the leaf. Everywhere. They can enter each cell. They don't need the blood to carry. They just
they fuse, they just go. They go through the lower concentration. The places where there's lower concentration, they just go free. Được chưa? Rồi, về nhà chúng ta đọc thầy đoạn này nhá. Được chưa? Bài tập về nhà thầy cũng có các bạn này. Đầu tiên, slide đầu tiên là vẽ cho thầy mind map cái này. Được chưa? Và thuyết trình nó đưa lên, thầy Sơn nhớ nhé các bạn nhé. Vẽ mind map và thuyết trình cái clip này đưa lên nhóm Facebook Kids. Được chưa? Sau đó vẽ mind map không cần thuyết trình. Cái slide này, 2 slide này nhá, 2 và 3. Được chưa? Vẽ mind map không cần thuyết trình nhá. Rồi buổi sau thầy sẽ giảng tiếp lại cái phần list này. Các bạn nhớ bài tập chưa? Nay các bạn bài tập chỉ có 3 slide thôi. Slide số 1 nghe clip, vẽ thuyết trình, vẽ mind map thuyết trình. Slide số 2, số 3 chỉ cần vẽ mind map tóm tắt nội dung. Ok chưa? 3 slide thôi nhá. Các bạn sẽ gửi cho thầy Sơn ngay lập tức bây giờ để các bạn thầy Sơn đưa lên nhóm nhá. Dạ vâng ạ. Rồi cảm ơn thầy Sơn và các bạn nhá. Các bạn gửi lên thầy Sơn này. Bye bye các bạn nhé. Thầy Sơn chào các bạn ạ.